chấn động đã giải mã được thông tin tình báo gốc của máy chủ Dominion. Tin tốt cho Tổng thống Trump, thẩm phán Pennsylvania đã loại bỏ 2.349 phiếu bầu vắng mặt không ngày tháng. Quan chức Singapore muốn trục xuất Lào và Campuchia ra khỏi ASEAN vì thân Trung Quốc. Một con đường sẽ đưa nước Mỹ vĩ đại trở lại, một sự tiếp nối không hối tiếc cho vị thế 244 năm của quốc gia, như một ngọn hải đăng sáng chói về công nghiệp và tự do. Một con đường khác sẽ dẫn bạn đến với chủ nghĩa toàn cầu, nơi mà nước Mỹ đóng vai trò thứ yếu vì lợi ích của các quốc gia khác. Nếu như trước đây không có gì rõ ràng thì giờ đây chúng ta đã có bằng chứng thuyết phục về việc Joe Biden dự định sẽ đưa nước Mỹ đi theo con đường nào. Giờ đây, người đàn ông từng đảm bảo với người Mỹ rằng Trung Quốc sẽ không ăn mất bữa trưa của chúng ta, đã công khai hứa hẹn sẽ cộng tác với chế độ Cộng sản để cai trị đất nước. Vào ngày 22 tháng 10, trong một bình luận được đăng trên tạp chí Thế giới, Biden lập luận rằng Hoa Kỳ không thể tự cô lập mình với thế giới và sẽ tốt hơn khi làm việc với các nước khác. Chúng ta phải làm việc với các quốc gia khác để phản ứng với những thách thức toàn cầu đang ảnh hưởng đến tất cả chúng ta, bắt đầu bằng cách xây dựng lại mối quan hệ của chúng ta với các đối tác thân thiết nhất của mình. Biden viết theo một bản dịch của bài bình luận. Chúng ta là một cường quốc ở Thái Bình Dương và chúng ta sẽ sát cánh cùng bạn bè và đồng minh để thúc đẩy sự thịnh vượng, an ninh và giá trị chung của chúng ta ở khu vực châu Á, Thái Bình Dương. Trong khi Joe Biden đã đề cập đến việc tăng cường quan hệ với Đài Loan, một kẻ thù cay đắng của chính quyền Trung Quốc, ông đã không đưa ra bất kỳ hỗ trợ thực tế nào cho quốc đảo đang phải chuẩn bị cho chiến tranh với Trung Quốc này. Tuy nhiên, đối với Trung Quốc đại lục, Biden lại công khai thề rằng sẽ làm việc với chế độ Cộng sản cầm quyền. Biden nói, và cách tiếp cận của chúng ta với Trung Quốc sẽ tập trung vào việc đẩy khả năng cạnh tranh của Mỹ, khôi phục sức mạnh của chúng ta ở trong nước và đổi mới các liên minh và vai trò lãnh đạo của chúng ta ở nước ngoài. Chúng ta sẽ làm việc để hợp tác với Trung Quốc khi điều này có lợi cho chúng ta, bao gồm cả vấn đề sức khỏe cộng đồng và biến đổi khí hậu. Điều này hẳn sẽ không gây ngạc nhiên cho những ai đã quen thuộc với vị cựu phó tổng thống này. Các giao dịch và công việc của ông ấy có lợi cho Trung Quốc đến mức Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã nồng nhiệt gọi Biden là một người bạn cũ. Bất chấp mong muốn của Biden được hợp tác với Trung Quốc, mối nguy hiểm do Trung Quốc gây ra đã quá rõ ràng. Sự dối trá và lừa dối của chính quyền Trung Quốc đã thổi bùng sự lây lan của virus corona Vũ Hán, biến nó trở thành một đại dịch toàn cầu kinh khủng. Tổ chức Y tế Thế giới, một nhóm theo chủ nghĩa toàn cầu, nơi Trung Quốc nắm giữ sức mạnh đáng kinh ngạc, chỉ giúp xoa dịu những lời chỉ trích chống lại quốc gia cộng sản này, trong khi hầu như chẳng làm chút gì để giúp đỡ cuộc đấu tranh của thế giới chống lại Covid-19. Nếu Biden nên làm tổng thống, 4 năm dưới sự điều hành của ông có thể sẽ chứng kiến một thảm họa về quyền bá chủ của Mỹ và sự trỗi dậy của giấc mộng Trung Hoa. Hôm 19 tháng 11, Liên minh tình báo ngũ nhãn do Mỹ lãnh đạo bị Trung Quốc chỉ trích kịch liệt vì can thiệp vào công việc nội bộ của nước này. Bắc Kinh cũng bày tỏ sự đặc biệt không hài lòng khi Mỹ tiết lộ bản kế hoạch đối phó Trung Quốc của chính quyền Tổng thống Trump. Dù có bao nhiêu con mắt thì cũng nên cẩn thận kẻo bị chọc mù khi làm tổn hại đến lợi ích và sự phát triển của Trung Quốc, Triệu Lập Kiên, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc phát biểu. Trước đó, Liên minh tình báo ngũ nhãn bày tỏ quan ngại và chỉ trích Trung Quốc về việc 4 nghị sĩ có tư tưởng không thân Bắc Kinh bị loại khỏi Nghị viện Hồng Kông. Phát ngôn viên Triệu cho rằng, dưới sự lãnh đạo của Mỹ, ngũ nhãn đang can thiệp trắng trợn vào công việc nội bộ của Trung Quốc. Việc Bắc Kinh cho phép những người yêu nước quản lý Hồng Kông là điều đúng đắn. Những người phản đối Trung Quốc hay gây rối ở Hồng Kông nên sớm rời khỏi văn phòng, ông Triệu nói. Văn phòng liên lạc của Trung Quốc ở Hồng Kông, HKSAR, cũng phản đối sự can thiệp của Liên minh ngũ nhãn. Không có bất kỳ tài liệu nào cho thấy anh có liên quan đến các công việc của Hồng Kông sau khi đặc khu này được trao trả lại cho Trung Quốc. Anh không có chủ quyền tài phán hay giám sát Hồng Kông và các nước khác cũng tương tự như vậy, văn phòng này thông báo. Hôm 19 tháng 11, Bắc Kinh cũng bày tỏ sự bất mãn khi Bộ Ngoại giao Mỹ công bố bản kế hoạch của chính quyền Tổng thống Trump nhằm chống Trung Quốc thay đổi trật tự thế giới. Tài liệu 74 trang của Mỹ do một số hóa thạch sống ở thời chiến tranh lạnh ngụy tạo, phát ngôn viên Triệu nói. Theo ông Triệu, bản kế hoạch của chính quyền Tổng thống Trump phản ánh tâm lý sợ hãi, lo lắng của một số chính trị gia nước Mỹ trước một Trung Quốc ngày càng mạnh mẽ. Ý định thâm độc của một số chính trị gia Mỹ là phát động một chiến tranh lạnh mới. Suy nghĩ đó sẽ sớm thất bại và cuối cùng sẽ bị vứt vào thùng rác của lịch sử, ông Triệu tỏ ra gay gắt. Trong một cuộc phỏng vấn với chương trình phát thanh Mark Levin Show hôm 17 tháng 11,
Ông Lucian Lincolnwood, luật sư hàng đầu của Hoa Kỳ thuộc nhóm của Tổng thống Trump nói rằng cuộc bầu cử Hoa Kỳ lần này thực sự là một trò lừa bịp. Trên thực tế, Tổng thống Trump đã giành chiến thắng với hơn 400 phiếu đại cử tri. Luật sư Wood nhắc lại nhiều lần trong cuộc phỏng vấn rằng cuộc bầu cử lần này là một trò lừa bịp và nhấn mạnh đảng Dân Chủ đã bị bắt quả tang về các hành vi gian lận của họ trong cuộc bầu cử. Ông Wood nói, phần mềm kiểm phiếu Dominion được sử dụng ở bang Georgia trên thực tế có thể đã bị thao túng. Nó được kết nối với rất nhiều máy chủ đặt tại nước ngoài. Toàn bộ cuộc bầu cử của Hoa Kỳ đều bị làm giả. Tôi tin rằng Tổng thống Trump thực tế đã giành được hơn 70% phiếu bầu trên cả nước và giành được hơn 400 phiếu đại cử tri. Hiện tại chúng tôi đang từng bước tiếp cận với sự thật. Tổng thống Trump đã giành chiến thắng liên nhiệm trong cuộc bầu cử, luật sư Wood nói. Hôm 18 tháng 11, ông Wood đã đăng tải một loạt bài viết trên Twitter. Ông khuyến khích mọi người theo đuổi sự thật, giữ vững chính nghĩa và đấu tranh cho công bằng bầu cử. Theo đuổi sự thật để thực hiện chính nghĩa, ánh sáng sẽ chiến thắng bóng tối. Trong thời khắc đen tối nhất, hãy hướng đến tín ngưỡng. Trong một đoạn tweet sáng sớm ngày 18 tháng 11, luật sư Wood nói, đất nước của chúng ta chỉ có một vị tổng thống là Donald Trump. Trong vài tuần tới, xin hãy nhớ sự thật này. Joe Biden cố ý và gian lận khi tự tuyên bố mình là tổng thống đắc cử, nhưng sự thật không phải là ông ta. Điều này chỉ có thể xảy ra sau khi đại cử tri đoàn bỏ phiếu vào ngày 14 tháng 12, hãy bỏ qua chính phủ ảo Biden. Chúng tôi nhận thấy nước Mỹ đang ở trong một thời điểm then chốt, thời điểm quyết định vận mệnh đất nước của chúng ta trong tương lai. Vấn đề không phải là bạn ủng hộ Tổng thống Trump hay Joe Biden, mà nó nằm ở việc bạn ủng hộ tự do dân chủ hay chính quyền tàn bạo. Nền dân chủ của Hoa Kỳ đang bị tấn công. Các bạn hãy lựa chọn, sau đó cầu nguyện và vững tin, ông Wood nói. Ngày 18 tháng 11, các nhân viên trong ban kiểm phiếu lại của Tổng thống Trump cho biết trong một cuộc phỏng vấn rằng hiện tại nhóm của Tổng thống Trump đã khôi phục dữ liệu bỏ phiếu ban đầu từ máy chủ Dominion bị chặn ở Frankfurt, Đức và nói rằng kết quả sẽ làm chấn động đến phần cốt lõi nhất của những người theo chủ nghĩa toàn cầu. Ngày 18 tháng 11, trong một cuộc phỏng vấn với Newsmax, đại diện chiến dịch năm 2020 của Tổng thống Trump, đồng thời là thành viên của ban kiểm phiếu, Brian Trasser, cho biết hiện tại nhóm của Tổng thống Trump đã kiểm tra dữ liệu gốc của máy chủ hệ thống bầu cử Dominion thu được ở Frankfurt, Đức. Trasser nói, tin tức tình báo này sẽ được công khai và nó sẽ làm chấn động đến phần cốt lõi nhất của những người theo chủ nghĩa toàn cầu. Khi người phỏng vấn hỏi nhóm của Tổng thống Trump sẽ tiết lộ tin tức tình báo nặng ký nào, Trasser đã nói rằng, đầu tiên là vấn đề tại sao máy chủ bầu cử của Hoa Kỳ lại xuất hiện ở nước ngoài. Đây sẽ là một đề tài được nói tới. Tiếp theo là việc bầu cử đã thay đổi từ một cử tri này sang một cử tri khác như thế nào. Về cách vận hành hệ thống gian lận trên phạm vi toàn quốc, ông cho biết dưới tác dụng của phần mềm, hàng nghìn phiếu bầu đã tự động bị đánh tráo. Rất nhiều tin tức liên quan sẽ được công bố với công chúng. Hãy chuẩn bị nghe tin, bởi vì điều này đang xảy ra, các bạn cần phải chuẩn bị tâm lý trước, Trasser nói. Trong cùng một cuộc phỏng vấn, chiến lược gia và luật sư của Đảng Cộng hòa Amanda Mackey tuyên bố rằng kết quả cuộc bầu cử của Đảng Dân Chủ đã được kiểm tra, có liên quan đến việc vận hành không đúng đắn của Dominion và cần thẩm vấn Joe Biden vì điều này. Ngày 13 tháng 11, một thông tin gây chấn động đã lan truyền nhanh chóng trên mạng xã hội. Nguồn tin cho biết, nghị sĩ Louis Gohmert của bang Texas, Mỹ, tuyên bố trong một cuộc họp trực tuyến vào ngày 9 tháng 11 rằng quân đội Hoa Kỳ đã chặn các máy chủ và dữ liệu của công ty máy bỏ phiếu bầu cử Seidel ở Frankfurt, Đức. Cùng ngày, Gohmert cũng nói với Newsmax trong một cuộc phỏng vấn rằng ông biết máy chủ bầu cử ở Mỹ của Dominion đã bị quân đội Mỹ thu giữ vì lưu trữ bất hợp pháp bởi công ty Seidel ở Frankfurt khi đang trong thời gian ủy thác. Về các vấn đề liên quan, công ty Seidel đã bác bỏ tin đồn rằng không liên quan gì đến hệ thống máy bỏ phiếu Dominion và không có chi nhánh ở Frankfurt, Đức. Tuy nhiên, một số cư dân mạng ở nước ngoài tiết lộ rằng công ty đã hiển thị rõ ràng một địa chỉ IP từ Frankfurt, Đức trên trang web, nơi có thể kiểm tra nguồn địa chỉ IP. Ngày 19 tháng 11, nhóm chiến dịch của Tổng thống Trump đã công khai xác nhận một cuộc họp báo rằng tin tức về việc thu giữ máy chủ bầu cử là có thật và sự thật nhất định sẽ được công bố. Như chúng tôi đã đưa tin nhiều lần, các phương tiện truyền thông chính thống tại Hoa Kỳ đã tuyên bố Joe Biden là người chiến thắng trong cuộc bầu cử năm 2020. Nhiều người gọi ông là tổng thống đắc cử, nhưng chiến dịch Tổng thống Trump và nhiều cử tri Mỹ vẫn kiên quyết rằng họ đã bị cướp quyền bầu cử theo quan điểm của họ. Họ đã cố gắng hết sức để cung cấp bằng chứng chứng minh cho tuyên bố của họ, như đã được nhấn mạnh trong cuộc họp báo với Rudy Giuliani và Sidney Powell gần đây. Các vị luật sư đều tuyên bố Tổng thống Trump đã giành chiến thắng và Đảng Dân Chủ đang cố tình đánh cắp cuộc bầu cử.
Tin vui mới nhất cho đội ngũ Tổng thống Trump đến từ bang Pennsylvania. Thẩm phán tòa án Pennsylvania đã phán quyết rằng 2.349 phiếu bầu vắng mặt ở quận Allegheny, nơi cử tri không ghi ngày tháng của họ là không hợp lệ, đảo ngược một thẩm phán tòa án cấp thấp hơn. Đây là một chiến thắng của Tổng thống Trump. Mặc dù nó không đủ phiếu bầu để thay đổi bất kỳ kết quả nào, những tuyên bố này của thẩm phán đã đảo ngược phán quyết sớm khiến các lá phiếu không có ghi ngày tháng trở nên không hợp lệ. Điều này càng chứng minh rõ tính gian lận của cuộc bầu cử năm nay và đội ngũ Tổng thống Trump đang đi đúng hướng và dần phơi bày sự thật. Thời gian sẽ cho biết biện pháp nào họ thành công nếu có, nhưng tất cả trong 24 giờ qua đều có tiến triển ít nhất là đối với những người vẫn hy vọng vào Tổng thống Trump. Hiệp hội ASEAN là một tác nhân then chốt trong chính trị đối ngoại tại Đông Nam Á. Thế nhưng, trong bối cảnh cần đoàn kết chặt trước áp lực của các đại cường bên ngoài, thì một nhà ngoại giao kỳ cựu Singapore hồi hưu gây ra cơn bão ngoại giao, gợi ý ASEAN trục xuất Campuchia và Lào vì đã cho phép một cường quốc ám chỉ Trung Quốc can thiệp vào đường lối của Hiệp hội. Từ nhiều ngày qua, các kênh truyền thông ở châu Á thảo luận sôi nổi lý do vì sao cựu đại sứ Singapore Bilahari Kausian, chuyên gia của Viện địa chiến lược ISEAS Yusof Ishak, Singapore lại đưa ra vấn đề khai trừ Phnom Penh và Vientiane khỏi tổ chức ASEAN. Hôm 27 tháng 10, trong cuộc hội thảo trực tuyến, ông Bilahari Kausian, người từng là nhân vật số 2 của Bộ Ngoại giao Singapore, cho là Campuchia và Lào đã nhiều lần gián tiếp ủng hộ lập trường của Trung Quốc về Biển Đông. Ông cho rằng tốt nhất là cắt đứt hai thành viên này để cứu 8 nước còn lại. Campuchia đóng vai trò là chủ tịch luân phiên ASEAN trong năm 2012, đã cản trở tổ chức ra thông cáo chung về vấn đề tranh chấp Biển Đông trong nhiệm kỳ của mình. Đây không phải là lần đầu tiên vấn đề trục xuất thành viên được đặt ra ở ASEAN. Trước đây, Miến Điện cũng đã từng được đưa lên bàn cân trong thời kỳ quân đội đảo chính cướp chính quyền. Vấn đề là khó có thể, nếu không muốn nói là không thể trục xuất được hai thành viên này. Trên ASEAN Today ngày 17 tháng 11 năm 2020, nhà báo Umair Jaman nêu ra 3 lý do. Đầu tiên là cần phải có đồng thuận của cả ASEAN, rất khó có thể có được sự đồng thuận của Thái Lan và Miến Điện vì họ không có quyền lợi ở Biển Đông. Thứ hai là quyết hai thành viên này thì ASEAN không còn ý nghĩa bản sắc Đông Nam Á, chưa chắc có một chính phủ nào chấp nhận tương lai này. Và thứ ba, trục xuất một thành viên vì nước đó theo một chính sách ngoại giao đặc thù không phải là quyết định có lợi. Hiệp hội ASEAN đã nỗ lực rất nhiều để tạo được thế trùng lập với các siêu cường, đại cường, đặc biệt là Mỹ và Trung Quốc. Mỗi thành viên cũng cố gắng bảo vệ quyền lợi quốc gia bằng thỏa thuận thương mại song phương hay hữu hảo với lần bang. Do vậy, trách Campuchia thân Bắc Kinh thì cũng có thể trách một thành viên khác thân Mỹ. Nhưng khó hơn nữa, nếu tuân theo lối suy luận này, ASEAN phải bỏ hết những thiên hướng riêng để xây dựng một chính sách chung từ an ninh cho đến thương mại và đối ngoại. Việc đưa ra vấn đề này cũng là một nguy cơ tiềm ẩn cho ASEAN, đối diện với cả một Trung Quốc thâm hiểm và hiệu quả trong các thủ đoạn khai thác nhược điểm để chia rẽ. ASEAN càng phải đoàn kết hơn, vì càng chia rẽ thì Bắc Kinh càng có lợi. Do vậy, Trung Quốc càng mạnh thì ASEAN càng phải vững chắc.